đôi điều mò dần gái yêu à. Cuộc đời này ngắn lắm, thanh xuân thời chỉ hai mấy năm thôi, phần còn lại lo toan mọi thứ rồi. Nhan sắc tàn phai, theo màu cuộc sống. Là con gái, con có quyền ảo mộng, giấc mơ hồng tinh khiết tuổi thanh xuân. Sống vô tư, chọn cách sống trong lành, không vấn vương, âu lo về gia đạo. Là con gái phải thật xinh khi dạo phố, chẳng phải lo cơm áo với gạo tiền. Thành đàn bà, mọi thứ đó phải quên, dành thời gian cho chồng, con, cha mẹ. Tuổi thanh xuân trôi qua trong lặng lẽ, mang theo thời tuổi trẻ, ước mơ hồng, chọn một lòng một dạ với bên chồng. Cha mẹ đẻ chỉ về thăm khi rảnh. Sướng, khổ, buồn, vui tùy vào hoàn cảnh. Gặp rể hiền, con sẽ sướng hơn nhiều. Biết yêu thương, biết chia sẻ mọi điều, thanh xuân con sẽ dài thêm đôi chút. Gặp phải người tâm can không được tốt, con sẽ buồn, sẽ phải chịu đắng cay. Ôm hết buồn vui, theo suốt tháng ngày. Đau khổ mình con, sắc già mau đến. Mẹ dặn con, với bao tình thương mến. Khi thanh xuân, con hãy thỏa lòng mình. Đừng buồn phiền, đừng suy nghĩ linh tinh. Vì con gái thì thanh xuân ngắn lắm.